này là hết hai bên định sát luôn để gọn hết. Tính chung 10 tháng đầu năm 2018 có gần 72.000 trường hợp mắc, trong đó có 6 trường hợp tử vong. Tính chung 10 tháng năm 2018, cả nước có trên hơi solar thôi các bạn. Trong đó có 11 trường hợp tử vong, 28 trường hợp mắc bệnh viêm não do mùa cũ, trong đó có 2 trường hợp tử vong. Trên 2.000 người bị ngộ độc thực phẩm, trong đó có 10 người tử vong. Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới, tình hình dịch bệnh có thể sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp. Vì vậy, các địa phương quan tâm chỉ đạo quyết liệt công tác phòng chống dịch và triển khai tổ chức chiến dịch phòng chống bệnh tay chân miệng, sởi và sốt xuất huyết trên địa bàn. Các bậc phụ huynh cần đưa trẻ đi tiêm chủng đầy đủ. Một nghiên cứu mới đây của các nhà khoa học Hồng Kông Trung Quốc đã chỉ ra rằng bệnh tay chân miệng và các biến chứng nguy hiểm của nó thực chất liên quan đến một loại gen có trong cơ thể. Nhỏ đừng ăn sâu là ốc nha, chút nhìn nó đâu đẹp. Giám sinh học thuộc Đại học Hồng Kông, gen Aquas từ bệnh này thực sự cho là một loại gen bình thường không gây nguy hại. Mốt xâm nhập thường không bị bệnh tay chân miệng. Ngược lại, những người mà gen Aquas vẫn hoạt động thì có nguy cơ cao phát bệnh. Nghiên cứu này mở ra hy vọng giúp tìm ra loại thuốc ngăn chặn bệnh tay chân miệng thông qua việc ức chế loại gen này. Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương tăng cường kiểm tra, chấn chỉnh hoạt động vận tải và chuẩn bị công tác vận tải hành khách trong dịp Tết năm 2019. Tổng cục Đường bộ Việt Nam được giao tăng cường công tác trích xuất dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình xe ô tô để kịp thời thông báo đến Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố đến hướng đường ương, phối hợp chấn chỉnh, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng quy định. Các sở giao thông vận tải đã yêu cầu tăng cường công tác chỉ đạo thanh tra, kiểm tra việc chấp hành quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh giao thông. 2 phút hoàn thành rồi. Trong đó chú trọng công tác kiểm tra, xây dựng 2 phút hoạt động, phối hợp với lực lượng chức năng các địa phương để tăng cường kiểm tra, xử lý đối với các phương tiện hoạt động trá hình tuyến cố định. Thưa quý vị, vào lúc 1 giờ sáng nay, vị trí tâm bão Yutu ở ngay trên vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 đến 165 km/h. Dự báo đến 1 giờ sáng ngày 10, vị trí tâm bão Yutu cách quần đảo Hoàng Sa của nước ta khoảng 700 km về phía đông. Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển phía đông bắc Biển Đông, từ sáng nay có mưa bão, gió mạnh đến cấp 7 đến cấp 9, từ chiều nay mạnh dần lên cấp 10, cấp 11. Do ảnh hưởng siêu bão Yutu đang tiến vào Biển Đông, hôm qua biển Nha Trang có sóng rất to. Ngành chức năng đã cho hiện nhiều bãi tắm đặt rải rác ra trên các bãi tắm đường Trần Phú và bãi tắm Hòn Chồng. Tuy nhiên, bất chấp nguy hiểm, người dân và du khách đều thực hiện thực hiện. Mặc cho biển động dữ dội với những con sóng rất to liên tục vỗ vào bờ cùng với nhiều bảng cảnh báo cấm tắm, nhiều người dân và du khách, nhất là du khách nước ngoài, bất chấp biển cấm vẫn ra tắm. Trong đó có cả nhiều người lớn tuổi và trẻ em. Nhiều người ra đùa giỡn với sóng biển cao trên 3 mét vỗ vào bờ đã gây thoát tim cho người đi đường. Tình trạng người dân và du khách không tuân theo các biển cảnh báo trong những ngày biển động vẫn thường xuyên diễn ra từ nhiều năm nay. Một phần do không có sự kiểm tra chặt chẽ của đơn vị quản lý bãi tắm. Thưa quý vị, mua sắm trực tuyến trên mạng đang ngày càng trở nên phổ biến tại Việt Nam bởi vì không tốn quá nhiều thời gian, chi phí đi lại và giá cả các mặt hàng trên các trang online thì thường rẻ hơn thị trường nên khiến nhiều người cảm thấy thích thú. Tuy nhiên, bên cạnh những thuận lợi và tiện ích, thì việc mua sắm trên mạng cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro. Trong đó là vấn đề chất lượng hàng hóa kém chất lượng, không như quảng cáo ban đầu. Hơn nữa, nếu bị vướng vào bẫy giá rẻ kém chất lượng thì người tiêu dùng cũng không biết phải nhờ ai xử lý. Nhiều khách hàng của nhà này trên các trang mạng online không ngờ khi nhận phải hàng giả, hàng kém chất lượng. Nhiều người bị mất tiền oan nhưng thường cho qua chuyện vì không biết rõ địa chỉ và chủ trang bán hàng trên mạng là ai. Khi mà mình gặp thì đối với những khách hàng giá cả nó không cao thì mình sẽ nghĩ là thôi mình bỏ qua, nhưng mà với những cái mà hàng giá cả cao thì mình mong muốn được bồi thường. Thì đầu tiên là dụ nhiên cái mặt hàng đó đi đến mấy trăm ngàn đó, mấy trăm ngàn á, để yêu cầu hoàn trả lại cái mặt hàng tiền hoặc là phải đổi lại các phương tiện, đồng thời phải báo cáo đến cơ quan quan trọng nhất và cơ quan. Việc mua bán hàng hóa trên mạng vẫn chưa được kiểm soát triệt để, vậy nên người mua cần phải lựa chọn những trang bán hàng thực sự uy tín, chất lượng để tránh bị lừa. Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cần sớm đưa ra biện pháp để quản lý các trang bán hàng trên mạng, bảo vệ người tiêu dùng khỏi hàng giả, hàng nhái.
thầy Mốt thì mọi người đều tỏ thái độ kính trọng, bởi ông là tấm gương sáng về nhân cách sống và làm việc có công khởi xướng nhiều mô hình từ thiện xã hội ở địa phương, giúp nhiều mảnh đời vượt qua hoàn cảnh khó khăn. Qua 26 năm hoạt động bếp ăn từ thiện tại bệnh viện Đa khoa Sa Đéc do thầy Mốt đứng ra thành lập đã phục vụ cơm cháo, nước miễn phí cho hàng chục triệu lượt bệnh nhân và thân nhân. Thầy cũng là người vận động thành lập các mô hình bếp ăn khuyến học, nhà tình thương, trường nuôi dạy trẻ khuyết tật tỉnh, nhà hỏa táng từ thiện. Thầy Mốt thì ông cũng có tốt được cái nhiệt tình mà đỡ cho anh em mà đỡ số được làm từ thiện thì ông cũng có cái nhiệt tình. Nhiều lĩnh vực thầy thấy những mảnh đời khó khăn thì thầy đều có cái sự suy nghĩ và đứng ra để tổ chức giúp đỡ những người hoàn cảnh này. Khi tham gia cái công tác từ thiện xã hội, ngoài cái bản thân có niềm vui mà nó là một cái sự giáo dục, động viên con cái và gia đình rất là lớn. Đã 80 tuổi đời với hơn 40 năm tuổi đảng, thầy Nguyễn Văn Mốt vẫn miệt mài đi gieo quả ngọt cho đời. Những cống hiến đó của thầy khiến mọi người quý trọng, xứng đáng với tên gọi triều mến mà mọi người hay gọi ông Bụt giữa đời thường. Tổng cục Thống kê cho biết chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 10 tăng 0,33% so với tháng trước, trong đó giá giao thông tăng nhanh nhất với 1,55% do ảnh hưởng từ đợt điều chỉnh tăng giá xăng dầu. Có 10 trên 11 giá hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính tăng giá. Theo Tổng cục Thống kê, trong